Chào bạn. Có khi nào bạn càng cố gắng để bình an, bạn càng thấy bấn loạn không? Tại sao vậy? Vì 2.500 năm trước, Lão Tử đã chỉ ra rằng sự bình an thật sự không đến từ nỗ lực, mà đến từ sự buông bỏ nỗ lực. Bạn có đang cố gắng để bình an không? Đó chính là lý do bạn thất bại. Tâm của bạn chưa tỉnh, không phải vì bạn thiếu cố gắng, mà vì bạn đã gồng gánh quá nhiều. Có phải mỗi đêm đầu bạn vẫn ong ong với hàng ngàn kế hoạch cho ngày mai không? Bạn lo lắng về tiền bạc, về tương lai, về những gì người khác nghĩ về mình. Bạn thử thiền, bạn đọc sách, bạn cố gắng suy nghĩ tích cực, nhưng tâm trí vẫn như một con khỉ chuyền cành, không một giây phút nào chịu nghỉ ngơi. Bạn mệt mỏi, bạn kiệt sức vì phải gồng lên để tỏ ra mình ổn, để che giấu sự hỗn loạn từ bên trong. Bạn cảm thấy bế tắc, thậm chí cô đơn ngay giữa cuộc sống của chính mình. Vậy bạn có tự hỏi, tại sao bình an lại khó đến thế chăng? Tại sao tâm mình cứ mãi bất an? Tôi hiểu cảm giác đó. Bạn không một mình. Vấn đề không nằm ở bạn, mà ở chính cách chúng ta được dạy để tìm kiếm sự bình an. Trong 30 phút sắp tới, tôi sẽ chia sẻ với bạn một bí mật cổ xưa từ Lão Tử. Một triết lý đã tồn tại hàng ngàn năm, nhưng lại chính xác là thứ chúng ta cần trong thế giới hiện đại. Đây không phải là lý thuyết suông. Đây là một lộ trình 3 bước đơn giản, thực tế để chuyển hóa cái tâm chưa tỉnh đầy lo âu của bạn thành trạng thái bình an sâu thẳm. Chúng ta sẽ cùng nhau tháo gỡ những gánh nặng vô hình mà bạn đang mang, chỉ bằng 3 bước đi ngược lại với mọi thứ bạn từng biết. Đây là phương pháp giúp bạn không phải cố gắng bình an, mà là trở về với sự bình an vốn có. Chúng ta sẽ bắt đầu bằng việc nhận diện một cái bẫy mà 99% chúng ta đều mắc phải. Một sự gồng gánh vô hình đang bào mòn bạn mỗi ngày. Đó là bước 1. Sau đó, tôi sẽ hướng dẫn bạn kỹ thuật cốt lõi của Lão Tử. Đó là vô vi, nghệ thuật hành động không nỗ lực. Đó là bước 2. Và đặc biệt, hãy chắc chắn bạn xem đến bước 3. Ở phần đó, tôi sẽ kể cho bạn nghe câu chuyện về người tiều phu và dòng sông. Đây là một câu chuyện ẩn dụ sâu sắc, chứa đựng một sự thật bất ngờ. Nó sẽ thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn nhận về sự kiểm soát và sự an yên. Câu chuyện này là chìa khóa cuối cùng để mở cánh cửa bình an. Vậy nên, nếu bạn đã thực sự sẵn sàng trút bỏ gánh nặng và tìm lại sự tĩnh tại vốn có của mình, hãy tắt hết các thông báo khác. Hãy hít một hơi thật sâu. Hãy dành trọn vẹn 30 phút này cho chính tâm hồn bạn. Chúng ta hãy bắt đầu hành trình trở về với sự bình an ngay bây giờ. Bước đầu tiên, và cũng là bước quan trọng nhất, là bước 1. Nhận diện gánh nặng vô hình và tại sao bạn càng cố, càng bất an. Chúng ta hãy bắt đầu với một câu hỏi nền tảng. Đó là sự bất an, sự chưa tỉnh trong tâm trí bạn. Nó thực sự đến từ đâu? Hãy thành thật một lát. Hầu hết chúng ta đều tin rằng sự bất an đến từ bên ngoài. Chúng ta bất an vì chúng ta thiếu tiền. Chúng ta bất an vì công việc không ổn định, vì sếp khó tính. Chúng ta bất an vì lo lắng cho sức khỏe của cha mẹ. Chúng ta bất an vì con cái không nghe lời. Chúng ta bất an vì các mối quan hệ phức tạp. Chúng ta tin vào một công thức ngầm, đó là chỉ cần tôi giải quyết được vấn đề A, tôi sẽ bình an. Chỉ cần tôi có được thứ B, tâm tôi sẽ tỉnh. Chỉ cần người C thay đổi, tôi sẽ hạnh phúc. Đây, thưa các bạn, chính là định kiến, là cái bẫy tư duy lớn nhất mà 2.500 năm trước Lão Tử đã muốn chúng ta phá vỡ. Trong Đạo Đức Kinh, Lão Tử dạy rằng nguồn gốc của tâm chưa tỉnh không bao giờ nằm ở bên ngoài, mà nó nằm ở bên trong. Nó nằm ở chính cái sự gồng gánh mà chúng ta tự áp đặt lên mình mỗi giây, mỗi phút. Chúng ta đang mang những gánh nặng vô hình mà chúng ta thậm chí không hề hay biết là mình đang mang. Chúng ta đã mang chúng lâu đến nỗi chúng ta tưởng rằng chúng là một phần của con người mình. Và hôm nay, ở bước đầu tiên này, chúng ta sẽ cùng nhau gọi tên 3 gánh nặng vô hình lớn nhất đó. Gánh nặng thứ nhất, đó là gánh nặng của quá khứ. Tâm trí của bạn có thường xuyên quay về quá khứ không? Bạn có thường xuyên dằn vặt mình bằng những câu lẽ ra và giá như, phải không? Lẽ ra mình nên làm thế này trong buổi phỏng vấn đó. Giá như mình đừng nói câu đó làm tổn thương người ấy. Lẽ ra mình nên nắm bắt cơ hội kia. Bạn mang theo những lỗi lầm, những hối tiếc,
những tổn thương, những thất bại như một cái bao tải đầy đá rêu phong, nặng trĩu trên lưng. Bạn không thực sự sống ở giây phút hiện tại, mà bạn đang sống trong một bảo tàng của sự dằn vặt. Bạn đang xem lại một cuốn phim cũ đã hỏng, hết lần này đến lần khác, và mong chờ một kết thúc khác đi. Tâm trí bạn làm sao có thể tỉnh khi nó liên tục bị kéo giật về phía sau? Bạn đang gồng lên để cố gắng kiểm soát một thứ đã vĩnh viễn không thể thay đổi. Đó là sự gồng gánh vô ích đầu tiên. Quá khứ chỉ nên là một bài học để ta nhìn lại, chứ không phải là một cái nhà tù để ta sống trong đó. Khi bạn mang gánh nặng quá khứ, bạn đang dùng năng lượng của hiện tại để trả giá cho một món nợ đã không còn tồn tại. Sự bình an không thể nảy mầm trên mảnh đất của sự hối tiếc. Gánh nặng thứ hai là gánh nặng của tương lai. Nếu quá khứ là mảnh đất của hối tiếc, thì tương lai chính là mảnh đất màu mỡ của lo âu. Đây là nơi tâm trí bạn bay lượn không kiểm soát. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu mình thất nghiệp vào tháng tới? Liệu mình có đủ tiền lo cho gia đình không? Người ta sẽ nghĩ gì về mình nếu bài thuyết trình này thất bại? Liệu mình có già đi trong cô độc không? Tâm trí bạn phóng về tương lai, và nó không chỉ phóng về tương lai, nó còn vẽ ra hàng ngàn kịch bản tồi tệ nhất có thể xảy ra. Bạn đang sống trong một trạng thái lỡ như. Bạn đang cố gắng kiểm soát một thứ chưa hề tồn tại. Bạn đang chiến đấu với những bóng ma do chính tâm trí mình tạo ra. Sự lo lắng này về bản chất là một cơ chế tự vệ đã bị lỗi thời. Nó bào mòn năng lượng của bạn, nó rút cạn sức lực của bạn ngay cả khi bạn chưa làm bất cứ điều gì. Bạn kiệt quệ ngay khi vừa thức dậy. Đó là sự gồng gánh vô ích thứ hai. Bạn đang cố gắng gánh vác cả một tương lai không chắc chắn, trong khi bạn chỉ có thể sống trong một khoảnh khắc duy nhất, đó là khoảnh khắc này. Và gánh nặng thứ ba là gánh nặng nặng nhất, tinh vi nhất, và cũng là gốc rễ của hai gánh nặng kia. Đó là gánh nặng của cái tôi, hay còn gọi là bản ngã. Đây là kiến thức cốt lõi. Trong Đạo Đức Kinh, Lão Tử có một câu rất nổi tiếng: Ngô hữu đại họa, cặp ngô hữu thân. Tức là ta có cái họa lớn là vì ta có cái thân ta. Cái thân ta ở đây không chỉ là cơ thể vật lý, mà chính là cái tôi, cái bản ngã, cái ý niệm về mình là ai. Cái tôi này là một tập hợp những định nghĩa, những nhãn dán mà chúng ta tự gắn cho mình và bám chặt vào nó. Ví dụ như, tôi là một người thành đạt, tôi là một người cha mẹ tốt, tôi là một người thông minh, tôi là người luôn đúng, tôi không được phép thất bại, và tôi phải được mọi người yêu quý. Chúng ta gồng lên mỗi ngày để bảo vệ cái hình ảnh mỏng manh này. Chúng ta sợ hãi bị phán xét, chúng ta sợ hãi mình không đủ tốt, chúng ta sợ hãi bị chê bai. Như vậy thì tâm trí chúng ta liên tục ở trong trạng thái so sánh, như anh ta hơn mình, phán xét, như cô ta thật tệ, và phòng thủ, như đó không phải lỗi của tôi. Sự chưa tỉnh của tâm về bản chất là sự rung lắc dữ dội của cái tôi khi nó va chạm với thực tế. Tại sao? Vì thực tế thì luôn thay đổi, luôn vô thường, mà cái tôi thì muốn mọi thứ phải cố định, phải theo ý nó. Bạn muốn mình thành đạt, nhưng thực tế là bạn có thể thất bại. Đó là cái tôi của bạn đau khổ. Bạn muốn được yêu quý, nhưng thực tế là có người sẽ ghét bạn. Đó là cái tôi của bạn bị tổn thương. Bạn muốn luôn đúng, nhưng thực tế là bạn sai rành rành. Đó là cái tôi của bạn kháng cự. Hãy xem một ví dụ thực tế rất rõ ràng, điều mà có lẽ ai trong chúng ta cũng từng trải qua. Như hãy tưởng tượng rằng bạn đang lái xe trong một cơn mưa tầm tã thì bị kẹt xe nghiêm trọng. Trong khi đó, bạn đang có một cuộc họp quan trọng sắp diễn ra. Vậy, một người có tâm chưa tỉnh và một người đang mang nặng ba gánh nặng kia sẽ phản ứng thế nào? Ngay lập tức, tâm trí họ bắt đầu gồng lên. Thứ nhất là kích hoạt gánh nặng quá khứ, như biết thế lúc nãy mình đi sớm hơn 15 phút, biết thế mình đi đường kia mình ngu thật, lẽ ra mình không nên. Cứ như thế, họ bắt đầu dằn vặt bản thân vì một quyết định không thể thay đổi. Thứ hai, kích hoạt gánh nặng tương lai, như chết rồi, trễ họp rồi, sếp sẽ mắng mình, khách hàng sẽ hủy hợp đồng, hỏng hết việc rồi, mình sẽ bị đánh giá thấp. Họ đang tự tra tấn mình bằng những kịch bản thảm họa chưa hề xảy ra. Thứ ba, kích hoạt gánh nặng cái tôi, như tại sao cái thành phố này lại tệ đến vậy? Giao thông kiểu gì thế này? Tại sao chuyện này lại xảy ra với mình?
Thật không thể chấp nhận được cái tôi của họ cảm thấy bị tấn công. Nó muốn thực tế phải khác đi, phải phục tùng nó. Kết quả của ba sự gồng gánh này là gì? Người đó bắt đầu bóp còi inh ỏi. Họ la mắng những người đi xe khác. Họ liên tục nhìn đồng hồ. Tim họ đập nhanh, vai họ gồng cứng, dạ dày họ thắt lại. Họ đang ở trong địa ngục ngay tại đây, trong chiếc xe của họ. Sự gồng gánh đó có làm tan cơn kẹt xe không? Không. Nó chỉ khiến tâm họ nát bét. Họ tự làm khổ mình. Họ đang tự đầu độc mình bằng sự kháng cự. Bây giờ hãy hình dung một người hiểu triết lý của Lão Tử. Họ cũng bị kẹt xe. Họ cũng có cuộc họp quan trọng. Họ không phải là thánh nhân. Khi ý nghĩ lẽ ra mình nên thì quá khứ nổi lên. Họ nhận diện nó. Họ thấy nó. Họ gọi tên nó. Đây là gánh nặng quá khứ. Và họ nhẹ nhàng để nó trôi qua, không bám vào. Khi ý nghĩ trễ họp rồi, xếp xẹp thì tương lai nổi lên. Họ nhận diện nó. Đây là gánh nặng tương lai. Họ hít một hơi thật sâu. Việc họ có thể làm ngay bây giờ là gì? Là nhấc điện thoại lên, gọi báo cho cuộc họp. Xin lỗi, tôi bị kẹt xe, tôi sẽ vào trễ 30 phút. Họ hành động thay vì lo lắng. Khi cảm xúc bực bội là cái tôi nổi lên, họ nhận diện nó. Cái tôi của mình đang muốn mọi thứ theo ý nó. Họ nhìn ra ngoài cửa sổ. Thực tế là trời đang mưa và đường đang kẹt rồi. Họ chấp nhận thực tế. Họ không lãng phí năng lượng để chiến đấu với một thực tế không thể thay đổi. Và họ quay về với hơi thở. Họ có thể bật một bản nhạc thiền, một podcast, hoặc đơn giản là lắng nghe tiếng mưa rơi trên nóc xe. Họ vẫn kẹt xe, nhưng tâm họ tịnh. Họ bình an ngay giữa cơn bão. Bạn thấy sự khác biệt chứ? Vấn đề không bao giờ là kẹt xe, mà vấn đề luôn luôn là sự gồng gánh chúng ta chống lại việc kẹt xe. Vậy thì bước 1 này chưa cần bạn phải làm gì cao siêu cả. Bước 1 chỉ yêu cầu bạn một việc duy nhất. Đó là hãy trở thành người quan sát tâm trí mình. Hãy tập nhận diện những gánh nặng. Trong ngày hôm nay, khi bạn thấy mình lo lắng, hãy dừng lại 3 giây và tự hỏi: mình đang gồng gánh cái gì? Mình đang cố kiểm soát tương lai à? Khi bạn thấy mình hối tiếc, dằn vặt, hãy hỏi: mình đang gồng gánh quá khứ phải không? Khi bạn thấy mình tức giận, phán xét hay so sánh, hãy hỏi: có phải cái tôi của mình đang bị đe dọa không? Nó đang muốn gì? Chỉ cần nhận diện được gánh nặng là bạn đã bắt đầu quá trình tháo gỡ nó. Nó giống như bạn nhận ra mình đang xách một vali đầy đá. Trước khi bạn có thể đặt nó xuống, bạn phải biết là mình đang xách. Nó đã. Ánh sáng của sự nhận biết là bước đầu tiên của sự chữa lành. Đây là sự thật. Sự bình an không phải là một trạng thái không có vấn đề. Kẹt xe vẫn sẽ xảy ra. Người khác vẫn sẽ làm bạn thất vọng. Bạn vẫn sẽ gặp khó khăn về tài chính. Lão Tử không hứa hẹn một cuộc sống không có sóng gió. Ông hứa hẹn một tâm trí không bị nhấn chìm bởi sóng gió. Sự bình an theo Lão Tử là khả năng ở yên giữa sóng gió. Và điều đó bắt đầu bằng việc ngừng gồng lên chống lại nó. Hầu hết chúng ta dành cả đời để cố gắng sắp xếp lại thế giới bên ngoài cho vừa ý cái tôi của mình, để rồi kiệt sức và bất an. Triết lý của Lão Tử thì ngược lại. Hãy buông bỏ sự kiểm soát của cái tôi, và bạn sẽ tìm thấy sự hài hòa với thế giới. Bạn đã nhận ra 3 gánh nặng mình đang mang. Bạn đã thấy cách chúng vận hành trong ví dụ kẹt xe. Bạn đã hiểu rằng bình an không đến từ việc thay đổi bên ngoài, mà là ngừng sự kháng cự từ bên trong. Nhưng điều quan trọng nhất là nói thì dễ, nhận diện là bước đầu tiên. Nhưng làm thế nào để thực sự thả cái gánh nặng đó xuống? Biết là gồng rồi đó, nhưng làm sao để buông? Khi cơn giận nổi lên, khi nỗi lo ập tới, làm sao để không bị nó cuốn đi? Làm thế nào để hành động trong cuộc sống? Chúng ta vẫn phải đi làm, vẫn phải kiếm tiền, vẫn phải giải quyết vấn đề mà không gồng gánh. Điều này dẫn chúng ta đến trái tim của triết lý Lão Tử, một khái niệm đẹp đẽ và mạnh mẽ vô cùng. Đó là vô vi. Và đó chính là bước thứ 2. Bước 2. Vô vi là nghệ thuật hành động không gồng gánh. Ở cuối bước 1, chúng ta đã đứng trước câu hỏi lớn nhất. Nhận diện được gánh nặng rồi, nhưng làm sao để buông nó xuống? Khi cơn lo lắng về tương lai ập đến, khi sự dằn vặt về quá khứ trào dâng,
khi cái tôi đang gào thét vì bị tổn thương, làm thế nào để chúng ta không bị cuốn phăng đi? Làm thế nào để vừa sống một cuộc đời chủ động, giải quyết vấn đề mà lại vừa không gồng gánh? Câu trả lời của Lão Tử nằm gọn trong 2 từ, và đây có thể là 2 từ quan trọng nhất bạn nghe trong ngày hôm nay. Đó chính là vô vi. Khái niệm vô vi dịch nôm na là không làm gì, và đây chính là điểm gây hiểu lầm tai hại nhất. Vô vi không có nghĩa là lười biếng, không có nghĩa là thụ động buông xuôi, nằm chờ sung rụng. Nếu vô vi là không làm gì, Lão Tử đã không cần viết đạo đức kinh, và chúng ta cũng không cần phải học hỏi. Vậy vô vi thực sự là gì? Vô vi là hành động không nỗ lực. Vô vi là hành động không kháng cự. Vô vi là nghệ thuật hành động thuận theo dòng chảy tự nhiên của sự vật, sự việc, thay vì dùng sức mạnh ý chí thô bạo như cái tôi để bẻ cong thực tế theo ý mình. Lão Tử dùng hình ảnh đẹp nhất để mô tả vô vi, đó là hình ảnh của nước. Nước là thứ mềm mại nhất trên đời, nhưng lại có thể bào mòn đá, thứ cứng rắn nhất. Nước không bao giờ gồng lên. Khi gặp tảng đá, nước không cố gắng hút đổ tảng đá. Nước nhẹ nhàng luồn lách qua nó. Nước luôn chảy về chỗ trũng, nơi thấp nhất. Nó không cố vươn cao để chứng tỏ bản thân như cái tôi của chúng ta. Và chính vì ở nơi thấp nhất, nó dung chứa được tất cả. Tâm chưa tỉnh của chúng ta là một tảng đá. Chúng ta càng cố gồng lên để hút đổ nó, chúng ta càng thất bại và kiệt sức. Thực hành vô vi là học cách trở thành nước, là học cách luồn lách qua sự lo âu thay vì chiến đấu với nó. Vậy, chúng ta thực hành vô vi như thế nào trong cuộc sống hàng ngày, ngay khi tâm bất an? Tôi sẽ cho bạn 3 kỹ thuật cụ thể, 3 cách để trở thành nước. Kỹ thuật 1. Chỉ quan sát, không đồng hóa. Đây là bước tiếp theo của nhận diện ở bước 1. Khi một cảm xúc mạnh nổi lên, ví dụ cơn giận, phản ứng gồng gánh là: một là bạn lao vào nó. Tại sao nó dám nói thế với tôi? Thật quá đáng. Hai là bạn đè nén nó. Mình không được giận, giận là xấu, phải nén xuống. Cả hai cách đều là gồng và đều tạo ra bất an. Thực hành vô vi là bạn lùi lại một bước và quan sát cơn giận. Bạn tự nói với mình: có một cảm xúc giận dữ đang trỗi dậy trong cơ thể mình. Mình thấy tim đập nhanh, mình thấy mặt nóng lên. Bạn thấy nó, nhưng bạn không là nó. Bạn không đồng hóa mình với cơn giận. Bạn không phán xét nó là tốt hay xấu. Bạn chỉ quan sát nó như quan sát một đám mây trôi qua bầu trời. Bạn là bầu trời, cảm xúc chỉ là đám mây. Đám mây đến, rồi đám mây sẽ đi. Điều kỳ diệu là khi một cảm xúc được quan sát trọn vẹn mà không bị kháng cự hay phán xét, nó sẽ tự mất đi năng lượng. Giống như bạn không châm thêm củi vào đống lửa, lửa sẽ tự tàn. Đây là hành động không hành động. Bạn không làm gì cơn giận, và chính vì thế cơn giận được chuyển hóa. Bạn đã luồn lách qua nó như nước. Kỹ thuật 2. Hành động tối thiểu, thuận tự nhiên. Khi bạn đối mặt với một vấn đề lớn phức tạp, ví dụ như một núi công việc, một món nợ lớn, một mối quan hệ đổ vỡ, phản ứng gồng gánh là tâm trí bạn nhảy vào tương lai, lo lắng về 1000 bước cần làm. Bạn cảm thấy quá tải, tê liệt và bất an. Bạn cố gắng làm mọi thứ cùng một lúc. Thực hành vô vi là bạn kéo tâm trí về hiện tại. Bạn chấp nhận thực tế. Thì ra, vấn đề đang là thế này. Và bạn tự hỏi một câu duy nhất: hành động nhỏ nhất, dễ dàng nhất, thuận tự nhiên nhất mà mình có thể làm ngay bây giờ là gì? Không phải là giải pháp hoàn hảo, không phải là giải quyết triệt để, mà là hành động nhỏ nhất. Nếu là núi công việc thì hành động nhỏ nhất là trả lời một cái email. Nếu là món nợ thì hành động nhỏ nhất là ghi lại các khoản chi tiêu trong ngày. Nếu là mối quan hệ đổ vỡ thì hành động nhỏ nhất là hít thở sâu 3 lần. Vô vi là nghệ thuật chia nhỏ sự gồng gánh thành những hành động vi mô, dễ dàng, không kháng cự. Giống như nước, nó không cố tạo ra một cơn lũ. Nó bắt đầu bằng một giọt nước, rồi một dòng suối nhỏ. Cứ đi bước dễ nhất, rồi bước dễ nhất tiếp theo. Bằng cách đó, bạn vẫn tiến về phía trước, nhưng tâm bạn không gồng. Bạn đang lướt trên con sóng, thay vì bị nó nhấn chìm. Kỹ thuật 3. Tin tưởng vào đạo. Đây là kỹ thuật sâu nhất và cũng là bản chất của sự bình an. Chữ đạo trong Lão Tử
có nghĩa là con đường, là quy luật vận hành tự nhiên của vũ trụ. Mọi thứ đều có chu kỳ, ngày rồi đêm, xuân hạ thu đông, sinh rồi diệt. Tâm chưa tỉnh của chúng ta sinh ra là vì chúng ta muốn mùa hè phải kéo dài mãi mãi. Chúng ta sợ hãi mùa đông. Chúng ta muốn thành công mãi. Chúng ta sợ hãi thất bại. Chúng ta kháng cự lại đạo. Thực hành vô vi là học cách tin tưởng vào đạo. Tin rằng sau cơn mưa trời lại sáng. Tin rằng sau thất bại là cơ hội cho bài học mới. Tin rằng khi một cánh cửa đóng lại, vũ trụ đang chuẩn bị cho bạn một cánh cửa khác. Đây không phải là sự lạc quan mù quáng. Đây là sự thấu hiểu quy luật. Khi bạn tin tưởng vào đạo, bạn không cần gồng lên để kiểm soát mọi thứ. Bạn làm tốt nhất phần của mình, và phần còn lại bạn thả trôi cho vũ trụ lo. Bạn phó thác. Để tôi kể bạn nghe câu chuyện về hai người làm vườn. Người làm vườn thứ nhất là người làm vườn hữu vi, tức là gồng gánh. Anh ta trồng một hạt giống và anh ta muốn nó phải mọc thật nhanh. Ngày nào anh ta cũng ra đào đất lên xem rễ mọc chưa. Anh ta tưới thật nhiều nước vì nghĩ càng nhiều càng tốt. Anh ta bón thật nhiều phân. Thấy lá mọc, anh ta còn cố kéo cái lá cho nó to ra. Cái tôi của anh ta muốn kiểm soát quá trình. Vậy kết quả là gì? Hạt giống bị úng nước, bị ngộ độc phân bón và chết. Anh ta vừa mệt mỏi, vừa thất vọng. Tâm anh ta đầy bất an. Người làm vườn thứ hai là người làm vườn vô vi. Anh ta cũng trồng hạt giống đó. Anh ta hiểu bản chất của cái cây. Anh ta biết nó cần gì. Anh ta cung cấp vừa đủ nước. Anh ta che nắng khi trời quá gắt. Anh ta bắt sâu. Anh ta làm mọi hành động cần thiết thuận theo tự nhiên. Và sau khi làm xong phần của mình, anh ta lùi lại. Anh ta tin tưởng vào đạo. Anh ta tin tưởng rằng mặt trời sẽ mọc, mưa sẽ rơi. Và cái cây với bản chất tự nhiên của nó sẽ tự biết cách vươn mầm, ra lá và đơm hoa. Anh ta không gồng lên để bắt cái cây phải mọc. Anh ta chỉ tạo điều kiện tốt nhất và để đạo làm phần còn lại. Anh ta hành động, nhưng hành động của anh ta không có sự nỗ lực, không có sự kháng cự. Và kết quả là cái cây lớn lên khỏe mạnh. Tâm anh ta bình an trong quá trình đó. Cuộc đời của bạn, và đặc biệt là sự bình an nội tâm của bạn, chính là cái cây đó. Tâm chưa tỉnh là do bạn đang là người làm vườn thứ nhất. Bạn đang kéo sự bình an. Bạn đang bón quá nhiều sự kiểm soát. Bạn đang tưới quá nhiều sự lo lắng. Bạn đang cố bắt nó phải tỉnh theo ý bạn. Hãy trở thành người làm vườn vô vi. Hãy quan sát tâm trí mình. Hãy làm những hành động nhỏ thuận tự nhiên. Và hãy tin tưởng vào quá trình. Sự bình an cũng như cái cây sẽ tự nó nảy mầm khi có đủ điều kiện. Bạn không thể tạo ra nó. Bạn chỉ có thể cho phép nó xảy ra. Bạn thấy đó, triết lý vô vi của Lão Tử thật đẹp. Nó giúp chúng ta xử lý công việc, xử lý cảm xúc, xử lý cái tôi của mình một cách nhẹ nhàng như nước. Người làm vườn vô vi thật thảnh thơi. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu đó không phải là một hạt giống? Điều gì sẽ xảy ra nếu khu vườn của bạn không chỉ bị sâu bệnh, mà nó bị một cơn lũ quét qua, cuốn trôi tất cả mọi thứ? Điều gì xảy ra khi thực tế không chỉ là kẹt xe, mà là một sự mất mát không thể cứu vãn, một sự nghiệp sụp đổ, một người thân yêu ra đi? Khi đạo mang đến một mùa đông khắc nghiệt nhất mà bạn không thể tưởng tượng nổi, làm thế nào để vô vi? Làm thế nào để thuận tự nhiên khi tự nhiên dường như đang chống lại bạn? Đây là thử thách lớn nhất. Và để trả lời câu hỏi này, chúng ta phải đi đến bước thứ ba, bước cuối cùng. Đây là lúc tôi sẽ kể cho bạn nghe câu chuyện mà tôi đã hứa ở đầu video. Câu chuyện về người tiều phu và dòng sông. Câu chuyện này chứa đựng một sự thật bất ngờ, một bí mật về sự buông bỏ ở tầng sâu thẳm nhất. Nó không chỉ là luồn lách qua tảng đá, mà là làm gì khi bạn chính là tảng đá bị dòng nước cuốn đi. Và đó chính là bước thứ ba, bước 3. Buông là sự thật bất ngờ về chấp nhận tuyệt đối. Ở cuối bước 2, chúng ta đã hỏi điều gì xảy ra khi vô vi dường như là không đủ, khi cuộc đời không chỉ là kẹt xe, mà là một cơn lũ quét sạch mọi thứ. Khi bạn mất đi sự nghiệp, mất đi sức khỏe, hay mất đi một người mà bạn yêu thương hơn cả sinh mệnh. Làm sao để thuận tự nhiên khi tự nhiên mang đến một thảm họa? Đây là lúc chúng ta cần đến bước thứ 3, bước siêu việt lên trên cả kỹ thuật.
Và đây là lúc tôi sẽ kể cho bạn nghe câu chuyện về người tiều phu và dòng sông. Ngày xưa, có một người tiều phu sống bên một con sông lớn. Ông không phải là một người tiều phu bình thường. Ông đã sống ở đó cả đời và ông hiểu sâu sắc triết lý của đạo. Ông giống như người làm vườn vô vi mà chúng ta đã nói ở bước 2. Ông biết chính xác khi nào rừng cần được tỉa thưa. Ông chỉ lấy những cây đã già và ông luôn chừa lại không gian cho cây non phát triển. Ông sống hòa hợp tuyệt đối với khu rừng, với dòng sông. Ông tin rằng ông đã hiểu đạo. Ông hành động vô vi và cuộc sống của ông vô cùng bình an, tĩnh tại. Nhưng rồi một năm, một trận đại hồng thủy xảy ra. Một cơn lũ lịch sử không ai lường trước được. Dòng sông mà ông hằng yêu mến, dòng sông hiền hòa, nay trở thành một con quái vật giận dữ. Nó cuốn phăng mọi thứ. Trong phút chốc, căn nhà gỗ của ông, thành quả cả đời ông, bị dòng nước nuốt chửng. Toàn bộ dụng cụ, tài sản của ông và cả khu rừng ông hằng chăm sóc đều bị nhấn chìm. Trong cơn hoảng loạn, người tiều phu cố gắng gồng lên. Ông cố lao ra để cứu lấy cái rìu, cố níu giữ những tấm ván của ngôi nhà. Nhưng sức người làm sao chống lại được sức trời. Dòng lũ cuốn phăng cả ông đi. Ông bị ném vào dòng nước xiết lạnh như đá và bản năng trỗi dậy. Ông gồng lên để sống. Ông cố bơi ngược dòng. Ông cố bám víu vào bất cứ thứ gì trôi nổi. Ông chiến đấu với dòng sông bằng tất cả sức lực của mình. Nhưng ông càng chiến đấu, ông càng nhanh kiệt sức. Dòng nước cứ xoay vần, nhấn chìm ông hết lần này đến lần khác. Trong giây phút tuyệt vọng, khi phổi ông đã cạn kiệt không khí và tay chân rã rời, ông nhận ra mình sắp chết. Và ông đã nguyền rủa đạo. Ông đã nguyền rủa sự vô vi mà ông hằng tin tưởng. Ta đã sống thuận tự nhiên, tại sao tự nhiên lại nỡ hại ta? Triết lý này là một sự dối trá. Và ngay khoảnh khắc ông chấp nhận cái chết, ngay khoảnh khắc ông buông bỏ mọi nỗ lực cuối cùng để sinh tồn, ông dừng lại. Ông không bơi nữa, ông không gồng nữa. Ông để mặc cơ thể mình trôi đi, chìm nổi theo dòng nước. Ông hoàn toàn buông. Và đây, thưa các bạn, chính là phần bất ngờ. Khi ông ngừng chiến đấu với dòng sông, ông trở thành một phần của dòng sông. Khi ông không còn cố bơi ngược, dòng nước không còn là kẻ thù nữa. Nó không còn vùi dập ông. Dòng chảy khổng lồ đó, thay vì giết chết ông, lại nhẹ nhàng đưa cơ thể ông vào một chỗ ngoặt và đẩy ông dạt vào một bờ bãi an toàn cách đó hàng dặm. Ông nằm đó, ho sặc sụa, bầm dập, nhưng ông còn sống. Khi tỉnh lại, người tiều phu đã khóc. Ông không khóc vì mất nhà. Ông khóc vì ông đã hiểu. Ông nhận ra sai lầm của mình. Đây chính là sự thật bị che giấu. Ông đã nghĩ vô vi là một kỹ thuật, một công cụ để ông sử dụng đạo để có được một cuộc sống bình an, một khu vườn tươi tốt. Ông vẫn là người làm vườn, vẫn là người tiều phu đứng ngoài và quản lý dòng chảy. Cái tôi của ông vẫn còn đó, vẫn muốn kiểm soát, dù là kiểm soát một cách tinh vi. Nhưng trận lũ đã dạy cho ông bài học cuối cùng. Vô vi chân thực, sự bình an tột cùng, nó không phải là sử dụng đạo, nó là trở thành đạo. Nó không phải là luồn lách qua tảng đá như nước. Nó là nhận ra rằng bạn chính là dòng nước và tảng đá cũng là nước. Tất cả đều là một. Nó là sự buông bỏ tuyệt đối. Bước 3 này, buông, không phải là một hành động. Nó là một trạng thái. Nó là sự buông bỏ cái gánh nặng cuối cùng, gánh nặng tinh vi nhất. Đó là buông bỏ chính cái mong muốn được bình an. Bạn có nhận ra không? Chừng nào bạn còn muốn tâm tĩnh thì tâm bạn vẫn còn động. Vì cái muốn đó chính là sự gồng gánh của cái tôi. Vậy, buông trong bước 3 này nghĩa là gì khi áp dụng vào cuộc sống của bạn? Khi bạn mất việc, khi bạn chia tay, khi bạn đối mặt với một chẩn đoán bệnh, đó là cơn lũ của bạn. Tâm bạn chưa tỉnh là vì bạn đang gồng lên chiến đấu với thực tế đó. Tại sao lại là tôi? Lẽ ra chuyện này không được xảy ra. Cuộc đời tôi hết rồi. Bạn đang cố bơi ngược dòng lũ và bạn đang chết chìm trong sự bất an, trong sự đau khổ. Buông ở đây không có nghĩa là bạn không đi tìm việc mới, không có nghĩa là bạn không chữa bệnh. Đó là bước 2 hành động thuận tự nhiên. Buông ở đây là chấp nhận tuyệt đối cái thực tế là nó đang xảy ra và chấp nhận tuyệt đối cảm xúc của bạn về nó.
Bạn chấp nhận rằng bạn đang đau khổ. Bạn chấp nhận rằng bạn đang sợ hãi. Bạn chấp nhận rằng tâm bạn đang nát bét. Bạn ngừng chiến đấu với chính nỗi đau của mình. Bạn ngừng gồng lên để tỏ ra tôi ột. Bạn để cho cơn lũ cảm xúc đó cuốn qua bạn như người tiều phu để dòng nước cuốn đi. Bạn quan sát nó, bạn cảm nhận nó, bạn cho phép nó ở đó, bạn không phán xét. Và điều kỳ diệu xảy ra khi bạn cho phép mình được bất an một cách trọn vẹn, khi bạn buông cả cái nhu cầu phải tỉnh, thì đó chính là lúc sự tỉnh chân thật bắt đầu nảy mầm. Giống như người tiều phu, khi ông ngừng chiến đấu để sống, ông lại được sống. Khi bạn ngừng chiến đấu với sự bất an, bạn tìm thấy bình an. Đó là nghịch lý vĩ đại nhất. Bình an không phải là đích đến, nó là cách bạn buông trong hành trình. Sự chuyển hóa từ tâm chưa tỉnh thành bình an không phải là một cuộc chiến bạn cần thắng, mà là một cuộc chiến bạn cần ngừng lại. Vậy là chúng ta đã đi qua 3 bước của Lão Tử để chuyển hóa tâm. Hãy nhìn lại hành trình của chúng ta. Thứ nhất, chúng ta nhận diện tâm chưa tỉnh đến từ đâu. Nó đến từ 3 gánh nặng vô hình mà chúng ta tự mang: sự dằn vặt về quá khứ, sự lo âu về tương lai và sự phòng thủ của cái tôi. Bạn phải thấy gánh nặng trước khi có thể đặt nó xuống. Thứ hai, chúng ta học cách đặt gánh nặng đó xuống bằng triết lý vô vi, tức là nghệ thuật hành động không gồng gánh. Chúng ta học cách làm nước, chỉ quan sát, không đồng hóa với cảm xúc, hành động tối thiểu, thuận tự nhiên để giải quyết vấn đề, và tin tưởng vào đạo như người làm vườn thông thái. Thứ ba, và đây là bước thay đổi tất cả, chúng ta học về buông, hay là sự chấp nhận tuyệt đối. Qua câu chuyện người tiều phu, chúng ta hiểu rằng bình an sâu thẳm nhất không đến từ kỹ thuật vô vi để kiểm soát cuộc sống, mà đến từ sự buông bỏ tuyệt đối, buông bỏ cả cái mong muốn được bình an, và chấp nhận hoàn toàn đạo, chấp nhận thực tại như nó là, dù nó là một cơn lũ. Người tiều phu đã sống sót. Ông không cố quay lại chỗ cũ. Ông chấp nhận thực tại mới. Ông tìm một mảnh đất mới cũng bên dòng sông đó, và ông xây một căn nhà mới. Ông vẫn là một người tiều phu, nhưng ông đã trở thành một con người khác. Ông không chỉ hiểu đạo, ông là đạo. Ông là khu rừng, ông là dòng sông, ông là cả cơn lụt. Bạn cũng có sức mạnh đó ở bên trong. Vậy, 3 bước này, nhận diện, vô vi và buông, làm thế nào để chúng ta biến nó thành một phần con người mình, không chỉ trong 30 phút xem video này, mà trong từng khoảnh khắc của phần đời còn lại? Làm thế nào để giữ ngọn lửa thấu hiểu này cháy mãi, để mỗi khi sóng gió nổi lên, chúng ta không bị nhấn chìm, mà có thể nhớ lại bài học của nước và bài học của người tiều phu? Điều này dẫn chúng ta đến phần cuối cùng, phần quan trọng nhất của cuộc trò chuyện hôm nay. Để giữ ngọn lửa thấu hiểu này, hãy nhớ 3 bước: nhận diện, vô vi và buông. Nhưng quan trọng nhất là 2 điều. Tâm chưa tỉnh không phải kẻ thù, nó là sứ giả báo cho bạn biết bạn đang gồng ở đâu đó. 2. Bình an không phải thứ bạn tìm kiếm, nó là thứ bạn trở về. Bạn chỉ cần ngừng làm những việc khiến bạn mất bình an. Bạn là bầu trời, mây rồi sẽ tan. Vậy nên tôi mời bạn một lời kêu gọi hành động. Đừng chỉ là người nghe, hãy là người sống triết lý này. Tối nay, hãy thực hành 5 phút làm bầu trời. Chỉ cần ngồi yên 5 phút, bạn là bầu trời, quan sát những đám mây suy nghĩ trôi qua. Đừng phán xét, đừng kháng cự, chỉ quan sát. Và điều quan trọng nhất, hãy xuống phần bình luận và chia sẻ trải nghiệm đó. Hãy viết: tôi đã làm bầu trời 5 phút và tôi thấy. Bình luận của bạn chính là cam kết đầu tiên trên hành trình buông này. Chúng ta đã học cách bình an khi ở một mình. Nhưng làm thế nào để bình an khi đối mặt với những người độc hại? Làm sao để vô vi khi người khác công kích bạn? Đó chính là chủ đề cho video tuần tới. Lão Tử dạy 3 nguyên tắc như nước để vô hiệu hóa người độc hại. Nếu bạn không muốn bỏ lỡ, hãy nhấn nút đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa và nhấn vào cái chuông thông báo. Cảm ơn bạn. Hãy nhớ, đừng cố bình an, hãy cho phép mình bình an. Chúc bạn một ngày vô vi và hẹn gặp lại.